Chào các bạn nhé, hôm nay thì mình chính thức tìm được quán mì Indomie lên ngôi rẻ nhất ở trên kênh của mình nhá. Chỉ có 15.000 một suất mà hơn nữa nhá. Đây là mô hình vỉa hè đầu tiên mà mình thấy. Ủa, Như Trinh cũng ăn mì Indomie hả? Wow. Có một chi tiết nhỏ trên gói mì Indomie này mà 90% người dùng không để ý tới, đó là Gue gak pernah nyangka ternyata jajanan anak kecil di Vietnam itu sama kayak di Indonesia. Indomie, ya ampun adek, please why? Indomie kembali jadi sorotan, kali ini bukan di Malaysia, tapi di Vietnam. Di tengah maraknya konten street food dan eksperimen makanan viral, mie instan asal Indonesia ini tiba-tiba muncul di berbagai video TikTok kreator Vietnam. Dari sekadar dimasak biasa, hingga diolah dengan topping ekstrem seperti seafood, keju, dan saus lokal, Indomie berubah dari makanan sederhana menjadi konten hiburan yang mengundang jutaan penonton. Fenomena ini bukan terjadi tanpa alasan. Di pasar Vietnam yang sudah penuh dengan mie instan lokal, Indomie justru hadir dengan karakter rasa yang berbeda, lebih kuat, lebih manis, dan lebih berani. Perbedaan ini menciptakan efek penasaran, apalagi ketika dikombinasikan dengan gaya penyajian kreatif khas konten viral, ditambah lagi efek global brand yang memang sudah lama dikenal luas, membuat Indomie mudah diterima dan cepat naik kembali ke permukaan tren. Namun yang menarik, ini bukan soal Indomie baru masuk Vietnam atau langsung menguasai pasar. Ini tentang bagaimana sebuah produk lama bisa hidup kembali lewat kekuatan konten digital. Di era sekarang, bukan hanya kualitas produk yang menentukan, tapi bagaimana produk itu dikemas dalam cerita yang menarik. Dan Indomie, sekali lagi, membuktikan produk sederhana pun bisa jadi fenomena global jika momentumnya tepat. Gue gak pernah nyangka ternyata jajanan anak kecil di Vietnam itu sama kayak di Indonesia. Indomie, ya ampun adek, please why? Lagi jalan-jalan di Hanoi, gue tuh kaget ngelihat salah satu kios pinggir jalan yang dikerubungin sama bocil-bocil, rame banget. Dan pas gue deketin ternyata mereka jualannya Indomie. Ini tuh bukan 1-2 anak, tapi kayak magnet, bocilnya dateng terus-terusan. Dan yang bikin gue makin kaget adalah mereka direstuin sama orang tuanya buat makan Indomie. Beda banget sama gue yang waktu kecil nggak boleh tuh makan Indomie banyak-banyak, cuma boleh seminggu sekali. Asal bangun pagi jam 7, akhirnya gue makan sambil nonton Pokemon. Uniknya mereka pakai Indomie rasa rendang. Cara masaknya juga beda, ini bukan goreng kering tapi juga bukan yang banjir. Lebih ke nyemek, agak berkuah dikit. Gue tuh ngintip juga ya, kayaknya bisa nambah topping, cuma karena kendala bahasa gue pesan yang standar aja. Gue tuh sebetulnya dilema, di satu sisi gue terharu dan bangga lihat produk dari Indonesia yang populer di kalangan anak kecil yang lidahnya itu masih jujur banget. Bayangin nanti pas mereka gede ditanya makanan masa kecil lu apa, terus jawabannya Indomie. Aish, bangga, NKRI, mantap. Tapi di sisi yang lain, ya ampun, micin dan junk food, langsung keinget ceramah orang tua. Tapi terus gue mikir, kalau mereka suka yang rasa rendang, apa jangan-jangan rendang itu juga bisa populer di Vietnam? Soalnya kalau mie sih masih masuk akal ya, karena orang Vietnam sehari-hari itu makan mie beras gitu, dan itu memang lebih gampang ditemuin daripada nyari nasi yang lumayan susah di Vietnam menurut gue. Tapi jujur, makan mie kuah di udara Hanoi yang dingin, ini lebih dingin daripada Bandung jauh, itu memang nikmat banget. Aduh, kebiasaan. Chào các bạn nhé, hôm nay thì mình chính thức tìm được quán mì Indomie lên ngôi rẻ nhất ở trên kênh của mình nhá. Chỉ có 15.000 một suất mà hơn nữa nhá. Đây là mô hình vỉa hè đầu tiên mà mình thấy. Là 216 Nguyễn Trãi, nhà văn hóa Trung Văn, quận Nam Từ Liêm. Răng của ông anh này nhá, 15.000 này, là mì ngập miệng này, 35.000. Cái mình xịn răng này có mì và rau củ tươi thôi, nhưng mà đổi lại cái giá là giá 15.000, thật sự luôn chưa thấy ở đâu bán nó rẻ như này luôn đấy. Và tiếp tục là mì ngập miệng nhá, một mì này và trứng ốp la, xúc xích, trứng cút, viên rau củ, viên bò, tôm, bò lô và rau củ thơm. Trời, cái này thì có mì xỉa răng này, mì lót dạ này, mì ấm bụng, mì ngập miệng, mì no nê. Cái tên này là nhà của anh. Anh muốn cho mọi người một cái niềm vui cuối ngày thôi. Anh tối mà. 2.000 là thêm viên, thêm 5.000 là thêm trứng ốp, thêm 10.000 là thêm xúc xích. Nhưng mà nếu mà thêm mì thì thêm bao nhiêu anh? Rồi thêm 10.000 nữa. Nhưng mà 10.000 anh cũng cho thêm topping mà. Thế thì coi như là gọi suất mới rồi. Nhưng mà suất mới thì nó cao hơn 5.000, rồi gọi thêm một mì thì mọi người tiết kiệm được 5.000. Này còn bán cả trà chanh, trà đào, trà ổi, trái cây, măng cầu này. Chanh em nói chung là tương đối là nhiều nhá. Ở đây là gần Triều Khúc này, gần trường công nghệ giao thông vận tải, gần Hanu này, đúng là kiến trúc, biểu chính viễn thông, đúng rồi. Về An Linh. Anh chỉ bán buổi tối đấy, từ tầm 7 giờ cho đến tầm 11 giờ rưỡi tối. Ôi mọi người ơi, mì trộn Indomie ở đây chỉ có 20k thôi mà được rất nhiều xiên luôn ý. Dạo này trộm vía toàn thấy quán ngon rẻ ở trên Hà Đông thôi mọi người ạ. Tôi thấy là bình thường một hộp như này ở ngoài chắc phải 25.000 ấy, nhưng mà ở đây có 20.000 một hộp này thôi ý, mà siêu nhiều xiên luôn. Các loại xiên thì đa dạng, chắc phải gần 10 loại xiên nhé mọi người ạ. Tôi nghĩ là căn bản cái mì nó cũng đã ngon sẵn rồi ý. Cái này mọi người phải cho thêm ít tương ớt thì nó mới ngon nhá. 20.000 thì sẽ được một gói mì với cả các loại xiên. Ngoài ra ở đây cô còn có chân gà sốt Thái nữa. Tớ
tớ thì không biết ăn chân gà, nhưng mà chị tớ thì khen nức khen nở luôn mọi người ạ. Tôi thấy chị tớ bảo cái nước sốt ở đây cô tự làm ăn khá là đặc biệt ấy, mà có 50.000 một hộp đầy ắp như thế này mọi người ạ. Quán này thì ở ngay Hồ Văn Quán ở vỉa hè, mọi người có đi qua thì ghé qua thử nhá. Cô siêu nhiệt tình mà hài hước bọn mình đi quay như này, hoan hỉ vô cùng luôn ấy. Con ăn cái gì cho cô không? Cá viên chiên, gà sốt thái, mì trộn ngon cực luôn. Rất nhiều mì nha, còn có rau nữa. Ê, siêu thích ăn cái mì này luôn ý. Ngon nha. Hello mọi người, bạn có biết đến món mì huyền thoại này không? Đúng rồi, đó là Indomie. Món mì ăn liền không chỉ nổi tiếng ở Indonesia mà đã lan rộng khắp thế giới. Nhưng mà bạn có thắc mắc Indomie có từ bao giờ và tại sao lại nổi tiếng đến vậy không? Chính là giá thành siêu rẻ, già trẻ lớn bé cũng có thể mua được. Nhưng quan trọng hơn là hương vị. Indomie có vị đậm đà, hấp dẫn với những loại như vị đặc biệt, mì bò cay hay vị gà cay, vừa thơm vừa ngậy. Và đừng quên cách Indomie kết hợp giữa vị châu Á đặc trưng nhưng vẫn hợp khẩu vị của nhiều người trên thế giới. Trong tất cả vị mì Indomie thì mọi người thích nhất là vị nào? Riêng tôi á là cái mì xào khô vị sườn nha. Đây là cái vị mà tôi đánh giá là ngon nhất luôn. Tôi đã ăn qua rất là nhiều vị rồi nhưng mà vị này vẫn là vị mà tôi thích nhất. Bởi vậy mà mỗi lần mua là tôi phải mua lần một thùng. Tôi nghe nói mì Indomie được mệnh danh là mì xào khô ngon nhất thế giới. Không biết thiệt không nha, chứ công nhận là ăn dính thiệt. Một lần mọi người có thể ăn được bao nhiêu gói mì Indomie? Riêng tôi nha, một lần là tôi có thể ăn được 2-3 gói mì Indomie luôn á. Cái cọng mì nấu vừa tới nó dai sần sật, nó mướt ruột cả mọi người. Phải công nhận là cái gia vị trộn mì nó đỉnh thiệt sự luôn nha. Nó mặn mặn ngọt ngọt mà nó rất là vừa đủ. Khi mà trộn với mì là nó vừa đủ áo đều mì luôn chứ không có bị dư hay thiếu. Ta nói bà nào mà coi cái clip này lúc nửa đêm là xỉu úp xỉu đau liền. Chiên thêm 2 cái trứng lòng đào ăn cùng là bá cháy nha. Gu tôi thích ăn dai nhiều nên nấu tầm 2-3 phút vớt ra liền. Ai mà thích ăn mềm hơn xíu thì nên nấu 4 phút. Ta nói ha, tối đi làm về mà xong mở bộ phim coi rồi làm dĩa mì Indomie là ta nói tới công chuyện. Ai mà ngán mấy cái vị kia quá rồi thử liền cho tôi cái vị này đi, quá ngon. Mau cobain makan Indomie di Vietnam. Nih, mau cobain mix judul Indomie. Biasa banget. Nih 15 dong harganya. Ternyata udah di-pack-packin nih dan udah dipanasin jadi tinggal diseduh doang. Nih namanya Mitron. Dapat mie dicampur toge sama sayur-sayuran, dapat telur sama sausage. Bisa pilih juga sama sausage yang kecil. 15 dong. Kalau Indomie ya. Terus ada menu yang Mitron original. Mungkin itu mie lokalnya cuma 10 dong. Ini lagi diaduk bumbunya. Apakah beneran bumbu OG Indomie goreng? Jadi guys, kita makan di atas ya. Tada! Ini ada sausage-nya. Sausage-nya tebel banget. Tuh, tebel banget. Coba sausage-nya dulu. Enak. Wanginya sih lebih ke kompetitor ya sih, ini sedap. Buat teksturnya juga katanya kayak agak beda gitu. Nah, tapi nih ada potongan togenya juga. Tuh, teksturnya ternyata agak beda dan rasanya juga nggak sewangi di Indo. Segini harganya cuman 15 dong. Sekitar 7-8 ribu rupiah. What do you think? Tapi kalau teman-teman pernah coba Indomie di negara mana dan menurut teman-teman gimana? Kasih di komen ya. Jika ada gimana? Bagaimana pendapatmu mengenai ini guys? Tulis di komentar.